Hai và chúng tôi sắp đi gần Bắc cung Cảnh Phúc. Đây là outfit của tôi đây. 눈이 마주치는 순간 심장이 두근대 말하지 않아도 느껴지는 떨림 너의 눈 속에 비치는 나의 모습 이 설레는 기분 날 감싸고 있어 작은 미소 하나 그게 전부야 내 마음속에 퍼져가는 이 감정 이 눈빛 속에서만 더 깊어져 끝없이 빠져드는 이 순간 손끝이 닿을 때 시간이 멈추고 두 눈 속에 담긴 이야기가 보여 설레는 마음 이 떨림을 감출 수 없어 너와 나 이 순간에 갇혀 있어 설레는 눈빛 나를 향한 그 시선 모든 게 멈춘 듯해 이 순간 네 눈 속에서 반짝이는 별들 Không biết các bạn nào ở đây giống tôi không? Chứ mà lúc mà tôi coi phim Hàn Quốc á, tôi mê mấy cái chị mặc đồ hanbok lắm luôn. Nên là bữa chọn tiệm hanbok để thuê tôi suy nghĩ kỹ dữ lắm. Tôi lên coi hình trên Instagram của nhiều shop cho thuê đồ hanbok ở gần cung á. Và tôi quyết định là chọn hanbok đây. Và tôi cảm thấy cái này là quyết định rất là đúng đắn luôn á. Ông bà chủ với các chị nhân viên ở đây siêu dễ thương, nhiệt tình luôn. Hanbok ở đây thì mới, thơm với lại tiệm sạch sẽ mới lắm. Bà chủ đích thân tư vấn cho tụi tôi từng cái áo, cái váy, từng món phụ kiện luôn á. Mà đặc biệt là ở đây có một cái chị nói tiếng Anh rất là tốt nên là du khách nước ngoài như là tụi tôi nè dễ giao tiếp lắm, chứ bình thường là người Hàn người ta ít nói tiếng Anh nên là kiểu như là phải sử dụng ngôn ngữ hình thể không à. Hôm đó là tôi thuê một bộ công chúa, một bộ hoàng hậu với lại một bộ lính cho nam mà tổng cộng hết có khoảng 1,8 triệu tiền Việt á, là tôi thấy là siêu hợp lý luôn á nha. Tại vì đã bao gồm cả làm tóc nè, váy ở trong nè, với lại giày, túi, mà phụ kiện tóc là được sử dụng tùy ý là được sử dụng số lượng tùy ý luôn, muốn gắn hết cái đầu cũng được nữa. Chứ tôi thấy mấy chỗ khác là mấy chị review là từng món là kiểu như cộng tiền thêm á, mà đã ra không có. Xong rồi lúc mà tụi tôi thuê đồ xong rồi tôi ra là trời đang mưa nhỏ, cái bác chủ tiệm thấy vậy, bác chủ tiệm đưa dù tụi tôi mượn luôn, mà tụi tôi chưa kịp xin luôn á nha, siêu dễ thương luôn á. Nếu mà tôi quay lại tôi chắc chắn sẽ quay lại chỗ này nữa. It's really good. Cái bộ này của tôi đúng đẹp luôn. Thì photo booth sẽ là xinh. 최고의 변신 나는 다시 태어나 새로운 길 걷고 내 꿈을 펼쳐 상처를 안고서 더 강해질 거야 최고의 변신 이제는 나를 믿어 힘든 날들 속에서 피어난 내 의지 끝없는 도전을 이겨내고 싶어 최고의 변신 나는 나를 찾았어 이 순간을 기억해. Hôm bữa tụi tôi đi cung á, trời hơi mưa xíu nên là chụp hình không có được đẹp, nhưng mà được cái thời tiết mát mẻ thích lắm. Với lại cái cảm giác đi bộ dưới trời mưa nhẹ mát ở trong cung thiệt sự thích lắm luôn á. Với lại hôm đó đi là
cung không có bị quá tải công chúa, nên là khung cảnh với không khí hơi bị lãng mạn luôn nha. 나는 따뜻함을 느낀다 너와 함께라면 날씨가 맑든 비가 오든 Look into your eyes 입술에 키스하고 싶어 사랑은 봄처럼 꽃은 내 맘에 피고 너와 함께 꽃바다를 거닐고 부드러운 바람이 불어 내 맘은 줄넘이고 사랑은 봄처럼 너의 따뜻한 사랑은 조용히 눈을 녹이고 동화처럼 달콤한 정원 나를 위해 넌 나를 만들고 내 서프라이즈를 준비하고 너는 이렇게 친절하고 너의 미소를 보고 나는 따뜻함을 느낀다 너와 함께라면 날씨가 물든 비가 오든 Look into your eyes 사랑은 봄처럼 꽃은 내 마음에 피고 너와 함께 꽃바다를 거닐고 부드러운 바람이 불어 내 맘은 줄넘이고 사랑은 봄처럼 너의 따뜻한 사랑은 조용히 눈을 녹이고 Cái này là vanilla latte uống ngon lắm. Ở đây có một cái xong rồi có đường, với lại có một chai syrup siêu to. Ở đây là chai syrup này có ống hút, vẫn là ống hút. 문건 앞으로! 소문건 앞으로! 조선시대 수문장은 궁궐문 또는 도성문을 지키는 최고 책임자로서 왕실의 안녕은 물론 국가 안위를 수호해온 중요한 직책입니다. 조선시대의 법전인 경국대전에 따르면 경복궁의 정문인 광화문을 파수하는 군사들은 약 2m에서 Tôi đã cởi hanbok ra rồi. Chúng tôi trở lại thành người hiện đại. Thì chúng tôi sẽ đi qua quán cà phê. Mặc dù từ sáng tới giờ chúng tôi chưa ăn một miếng đồ ăn mặn nào, nhưng giờ chúng tôi tiếp tục đi uống cà phê.
Trời ơi, quá trời luôn. Trời ơi. 푸른 하늘에 흐르는 구름아 너의 미소를 떠올려 이 파도처럼 마음에 퍼져가 환혼의 시간 먼 도시 다시 만나고 싶 Chiếc quán cà phê Xin Yêu này nằm ở gần cung điện luôn nè. Đi bộ cỡ 5 phút là tới nơi à. Ở đây người ta có cái concept hay lắm. Người ta có cái dịch vụ mà viết thư xong rồi gửi cho bản thân của 5 năm sau á. Tôi thấy hay nhưng mà tôi không làm. Tại vì tôi chắc chắn là 5 năm sau tôi còn không thể nhớ được là tôi đã viết thư mà tôi để ở đây đâu. Cà phê với bánh ở đây á, tôi thấy người ta để là vegan, là thuần chay á. Nên là các bạn nào mà dị ứng sữa bò hay là mấy bạn mà ăn chay cũng có thể đến đây trải nghiệm được nè. 함께라면 어디든 좋아 햇살 가득한 날에 뛰어놀던 우리 별이 빛나는 밤에 이야기 나누던 우리 Cái lớp này nó có mùi hạt nhân. Ngọt quá. Đây, cái này là cái gì đó sisal. Chỗ này người ta làm cái bánh nhìn đẹp. 세상이 조용히 잠들어 있을 때 모든 것이 멈춘 듯 느껴져 우리의 순간이 다가오면 불꽃처럼 타오르는 이 감정 눈앞에 펼쳐진 무대 위에서 모든 시선이 나를 향해 이 전들 속에서 느껴지는 전설적인 반응이 시작돼 이 순간을 기다려왔어 모든 노력이 빛을 발할 때 사람들의 함성이 가득한 이곳에서 나가는 나 전설적인 반응 하늘을 향해 모두의 가슴에 불을 지펴 이 순간이 영원하길 바래 우리의 이름이 길이 남길 전설적인 반응 꿈이 이루어져 모든 눈길이 집중되는 이곳 이제 시작된 우리의 이야기 세상을 놀라게 할 거야 눈이 마주치는 순간 심장이 두근대 말하지 않아도 느껴지는 떨림 너의 눈 속에 비치는 나의 모습 이 설레는 기분 날 감싸고 있어 작은 미소 하나 그게 전부야 내 마음속에 퍼져가는 이 감정 이 눈빛 속에서만 더 깊어져 끝없이 빠져드는 이 순간 손끝이 닿을 때 시간이 멈추고 두 눈 속에 담긴 이야기가 보여 설레는 마음 이 떨림을 감출 수 없어 너와 나 이 순간에 갇혀 있어 설레는 눈빛 나를 향한 그 시선 모든 게 멈춘 듯해 이 순간 네 눈 속에서 반짝이는 별들 이 설렘이 나를 가득 채워 설레는 눈빛 속에서 느껴지는 우리 둘만의 비밀스러운 이야기 시간이 멈춰도 괜찮아 이 느낌 우리 서로의 눈빛 속에 있어 그냥 가방이야. Sau khi lượm 20 vòng cái khuôn này để tìm đồ ăn thì chúng tôi đã quyết định là tấp đại dùng cái gì đó. Cái này vậy? Rồi hả? Xong rồi tôi tìm được cái chỗ bánh mì này. Không biết nó ngon không nhưng mà có rất là nhiều soda học sinh này thích. Hot spicy soda, hot beef soda. Trên bàn có cái gì nè? Udon.
Không biết là cái gì. Nếu mà không muốn rau cơm là chắc cái này là Đang đi chơi mà tôi bị nhức đầu quá, xong rồi cái tôi mới hỏi cái bác chủ quán là cái medicine ở đâu, mà bác kêu là nó rất là xa, nó ở tới An Quốc Station, là phải đi bộ nhiều. Xong rồi tôi nói là tôi bị đau đầu, can you give me a medicine, xong rồi cái bác cho nước đi. Quá là thông minh. Cái này nó không phải là cái tô mà nó là cái vải, rồi nó còn có cái, nhìn cái tay tôi với lại cái tô nè, nhìn đi, khoe cái mouth, cái môi nó đi. Đó là cái môi nó đó. Đây là món của tôi. Mì soba lạnh, và soba lạnh và nước soba rất là nhiều đá. Nước đó nước lạnh không? Nước đá không à? Rồi cái này Snowcrab. Theo trải nghiệm của tôi thì tôi thấy hàng ăn ở bên Hàn người ta thường nghỉ trưa từ 2 giờ tới 4 giờ chiều á, nên là mọi người nhớ check giờ mở cửa trước nha. Bởi tôi đi mà không để ý, xong rồi tới lúc mà đói quá xong phải ăn đại một cái hàng ở trên đường luôn, tại vì không có thời gian để chờ cái quán mà tôi muốn ăn mở cửa nữa, hơi tiếc á. Chiếc tiệm bánh Bagel London Museum này rất là nổi tiếng trên Instagram với lại TikTok luôn, nên là ở đây lúc nào cũng siêu đông hết. Bữa đó tôi đi là tôi chọn xếp hàng online trên app Catch Table thay vì là tôi tới đó xếp hàng, thì tôi sẽ tiết kiệm được cái khoảng thời gian mà tôi ngồi chờ. Tính từ lúc tôi bắt đầu xếp hàng trên app là cỡ 3 tiếng hay là 3 tiếng rưỡi sau là tới lượt tôi. Trong khoảng thời gian chờ thì tôi có thể đi dạo nè, tôi đi qua bức tranh Hanok, trong mà tôi đi ăn trưa. Cái khoảng thời gian đó cũng làm được nhiều thứ á, mà khi nào mà tới lượt mua thì trên app người ta sẽ thông báo trước cỡ 5 phút để mình di chuyển tới tiệm, nên là không có lo bị mất lượt nè. Lúc tôi tới tiệm là cỡ 3 giờ rưỡi, nhưng mà tôi thấy nhiều loại bánh mà signature với lại bestseller là người ta bán hết rồi, chỉ còn những cái loại bánh mà ít phổ biến hơn thôi, nên là tôi nghĩ các bạn mà có điều kiện thì các bạn nên tới buổi sáng nha. 하나가 돼 기억해 그 순간 모두 함께 노래해 새로운 리듬에 우린 더 자유로워져 밤의 재창조 2,000 years later. Khi đi lộn một chuyến bus thì chúng tôi đi tới Ixondon, thì chúng tôi đang đi tìm cái đường để đi vô, nhưng mà mặc dù là tôi không biết có đúng không, tại vì sáng giờ đi cũng không đúng lắm, toàn ban đại không. 푸른 하늘에 흐르는 구름아 너의 미소를 떠올려 외로움이 파도처럼 마음에 퍼져가
오늘 시간 먼 도시 다시 만나고 싶어 너에게 전하고 싶어 차가운 바람이 감싸 안고 Tiệm bánh mì muối này là một trong những nơi mà phải đi của tôi trong chuyến du lịch Hàn Quốc lần này luôn á. Lúc trước là tôi thấy mấy anh chị review trên TikTok là tôi đã mê đứ đừ rồi. Mà tới nơi nha, tôi còn nghe cái mùi bơ thơm ơi là thơm của nó nữa là tôi ngây ngất luôn. Tôi siêu recommend mấy bạn yêu bánh ngọt giống tôi là phải thử nha. Cái bánh này giống như là sự kết hợp tuyệt vời giữa croissant với lại bánh mì mềm vậy đó. Cái đế thì nó giòn, còn cái bánh mì thì nó mềm. Ăn nó hay mà nó ngon lắm. Tôi vô mua đỡ cửa hàng tiện lợi để có chỗ ngồi ăn, hai cái này. Nhìn cái mặt nó là thấy không ngon rồi đó. Không, này là bí đáo. Này giống mùi giống như là Cha nước hả? Mickey nữa nè, thấy thương không? Mua 2 tặng 1. Cái đào cô biết nè, biết rồi thử đi không? Cái bánh mì muối gì nhìn nó ngon, nó siêu thơm, để miếng lắm rồi ướp với là cái tàu. Ê như đợi cái này để nếu như đi nó hơi bị nguội rồi chứ này sắp nóng rồi nó giòn nha. Gì đó nè, ở dưới đây nó giòn lắm luôn á, trên nó giòn. cái gì nó chói hơn trong đây nè. Nó chói hơn nè. Ủa sao nó có nhiều màu vậy? Ngon lắm. Sao nó có nhiều màu vậy? Nó chói, anh kiếm được cái kim cương có màu vậy. Có không? Cái này là nhiều bơ quá. Cái London Bagel. À quên, em cái này hình như không phải là 1, 2, 3 tại vì bên Việt Nam nó kêu là khác nhớ không? Việt Nam em nói 3 là đúng ra là chấm 3 đúng không? Đúng rồi. Trời ơi gì? Biết đi. Khăn giấy thì em thấy đẹp quá. Mà cái kim cương láp là nó cái trang cái kim cương thường đẹp hơn nữa, đẹp hơn nhiều, nó chói nhiều hơn, chói lắm. Rồi ai còn phải như cái này nè. Người ta recommend cái mà bánh này nó cái hành đó nha. Như đây Nhưng mà trong đây chết hành quá, trời ơi mùi hành không mà cái kim cương đó. 으로만 남아서는 안 된다는 생각이 들었습니다. 여기에서 물러나 여성들이 평생 안전한 곳 없는 세상에서 불안해 tôi đi đại, tôi đi bộ từ chỗ X Sơn Đông á, xong rồi cái tôi đi đại thôi à, cái xong rồi cái tới cái suối luôn nè. Lúc đầu là nói là không có thời gian nên là không có đi cái suối, xong rồi cái đi bộ lang thang cái tới cái suối luôn. Trời ơi, thật là tuyệt vời.
Không có băng tan xuyên đan rồi. Không có băng tan xuyên đan. 서작은이 섞이는 황혼의 빛 속에서 너의 웃음이 춤을 춰 달콤한 멜로디 매 순간 내 맘을 고쳐주네 심장이 뛸 때마다 우리 영혼은 반복한다 합참 밤의 별처럼 우리는 함께 떠오릅니다. Và vlog của ngày hôm nay đến đây là hết rồi. Mọi người cùng chờ đón video sau của tôi nha. Nếu mọi người thấy video này hay thì đừng quên like và subscribe cho tôi nha. Yêu các bạn nhiều.